Thưa kính chào ông, trước hết xin được cảm ơn ông đã cho phép chúng tôi cuộc phỏng vấn hôm nay. Xin ông cho biết tên, quê quán của ông ở đâu và ông đang hiện sống ở đâu ạ? Dạ, thưa cảm ơn bà Triệu Giang cho tôi gọi bằng chị. Và cũng thân, quen biết nhau từ lâu rồi. Tên tôi là Lã Huy Quý. Hiện bây giờ tôi đang sống ở Houston. Nhà tôi là 3611 đường Burning Palms Court, Houston, Texas 77042. Thưa ông thì quê quán của ông ở Quê quán, vâng, thưa quê quán tôi thì ở ngoài Bắc, ở tỉnh Hải Dương. Quê quán tôi là thuộc huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, ngoài Bắc. Nhưng mà lớn lên thì tôi đi học, rồi đi học ở ngoài Hà Nội. Thưa ông thì khi mà cái tuổi của ông thì năm 1945 khi mà Việt Nam chống Pháp đó thì ông còn nhớ đó những ngày tháng đó thì ông đã và đang làm gì? Cái tuổi của ông chắc là đang là học sinh thì cái xã hội lúc bây giờ nó như thế nào thưa ông? Cái lúc mà năm 1945, lúc giờ tôi mới có 11 tuổi. Tôi đi học, tôi còn ở nhà quê. Thì từ nhà tôi mà lên đến trường phải đi 2,5 cây số đi. Thì lúc bây giờ cái tình hình á, tôi không biết nhiều về chính trị lúc giờ, nhưng mà về dân thì không thể tưởng tượng được cái tôi chứng kiến cái cảnh đói, cái trận đói năm 1945 mà ai cũng biết. Thì tụi tôi đi học từ nhà lên đến trường, một ngày gặp không dưới 10 cái xác chết ở dọc đường của những người chết đói. Tôi đã từng gặp một cái lần như thế này mà chúng tôi không bao giờ tôi quên được. Là có một bà nằm, bà chết, bà lạnh quá đó, bà chui vào trong cái ống cống. Ở đường nó có những cái ống cống, họ chui vào để đỡ lại, thì bà chết. Đến lúc người ta lôi ra, tụi tôi đi học đến rồi, ta lôi ra cái con bà, cái đứa bé nó vẫn còn bú, mà bà là một cái xác chết. Như thế làm sao mà chị thấy, với lớn lên trong cái hoàn cảnh đó, tụi tôi nghĩ đến Pháp, đến Nhật, không biết gì về chính trị cả. Nhưng mà sau khi nghe nói đến đánh Pháp đuổi Nhật là cái lòng nó cứ sôi sùng sục lên. Thưa ông cho biết cái chi tiết là ông còn nhớ là cái đứa nhỏ đó khi mà cái xác bà mẹ chết ở dưới ống cống đó thì bé còn sống không, mà chuyện gì xảy ra cho nó? Thì về sau không biết gì nữa, bởi vì mình bé mình đâu có biết. Là họ lôi ra thì mà chôn hàng ngày, chôn người chết hàng ngày. Ở nhà tôi lúc bây giờ là nhà cũng khá có lúa. Thì bà mẹ tôi thì với lại gia đình nhà tôi thì cứ đầu tiên thì là gọi là nấu cơm để phát trận. Nấu cơm thì những người mà đồng bào nghèo ở các nơi họ đi qua đó, họ biết nhà mình phát trận, họ đến họ xếp hàng, họ vào thì mỗi người cho một nắm cơm. Đến cái lúc mà chính nhà mình cũng không còn gạo để mà nắm cơm nữa thì nó hạ xuống thành cháo, mỗi người vào cho một bát cháo. Mà chính nhờ đó mà trong làng tôi không có ai chết đói. Nhưng mà các nơi khác cũng đến đầy đủ để xin người chết đói ở các nơi đi từ Thái Bình đi qua sang rồi đi lên Mạn Ngược, và người ta chết không thể tưởng tượng được, chỉ không tưởng tượng được. Lúc bây giờ chính chúng tôi là những đứa bé, nhưng mà vì tò mò đó, thấy người ta cứ phải ăn rau má này nữa, cũng lấy rau má vào nấu cơm thử ăn xem sao, nuốt không có trôi. Thưa ông thì trong lớp của ông, những người bạn của ông có em nào bị chết lúc bây giờ? Không, bạn bè tôi thì nó không có chết, tại vì bạn bè mà đã có khả năng để đi học được đó, nhưng mà gặp vào bạn mình thì ít. Còn trong gia đình, trong làng tôi thì đã nhờ cái phát trận, nhà tôi bao nhiêu là kho lúa sạch để phát trận. Thưa ông nói phát triển như vậy thì lúc bây giờ đang là chính phủ Pháp và coi như Việt Minh lúc đó cũng đang lăm le cấp chính quyền và một số những cái tổ chức khác
thì họ đang ở đâu, họ có Pháp giúp thì người đảo dân chính không? Nhật rồi chị. Dạ. Lúc bây giờ Pháp đảo chính Nhật rồi thì lúc bây giờ là chính phủ Trần Trọng Kim. Thì người mà làm chi huyện ở huyện tôi lúc bây giờ là ông Trần Văn Tuyên. Ông Trần Văn Tuyên thì bà Trần Văn Tuyên với mẹ tôi đứng ra, bà Tuyên làm trưởng ban cứu tế, mẹ tôi làm phó và lo cái công việc cứu tế. Và những người đó là thuộc Việt Nam Quốc dân Đảng phải không ạ? Là ông Tuyên là bên Việt Nam Quốc dân Đảng. Còn chính phủ Nhật thì họ cũng không cứu gì, và Nhật Việt nó Minh lấy thì lúa sao? mà chị. Dạ. Nhật, Pháp thì nó đổ là tại Nhật nó lấy lúa, Dạ. nó bắt phải thu lúa, thu thóc gọi là thóc tạ đấy. Và hồi đó gọi là thóc tạ, không phải những người nào mà cỡ tuổi tôi trở lên mới biết được là lúc bây giờ ngoài cái chuyện đóng thuế cho chính phủ bảo hộ là chính phủ Pháp, còn phải đóng thóc tạ là một cái khoản thu đặc biệt căn cứ trên cái số ruộng đất mình có, và nó định là mỗi một mẫu phải đóng mấy tạ chẳng hạn. Thì nhà nào người nghèo nhất cũng phải đi kiếm cho được để đóng, không đóng là bị Nhật nó bắt, bị trừng phạt. Thì Nói đấy tóm lại là lúc bây giờ nhỏ chắc ông cũng không hiểu, nhưng về sâu hơn thì ông nghĩ rằng cái lý do của cái cuộc chết đói đó là vì sao? chết đói á, là bởi vì lấy hết lúa, bị lấy hết lúa, lấy hết đó. Mà lúc bây giờ vì nó bảo là Nhật lấy thóc tạ, thành ra Nhật gây ra cái nạn chết đói đó. Pháp thì bị Nhật đảo chính rồi, Nhật gây nạn chết đói. Thì lúc mà chính phủ Trần Trọng Kim lên thì mới lo cái ủy ban cứu tế nhà nước để lo. Thì lúc bây giờ nó kẹt rồi, là ngoài Bắc không có lúa, không có gạo để ăn, nhưng trong Nam lại thừa mứa lúa gạo. Thành ngày đó, hồi đó tôi còn bé mà tôi nghe thấy cái chuyện là ở trong Nam người ta phải lấy lúa ta đốt ra để làm than, thay vì than ở ngoài Bắc khai thác mang vào trong Nam, rồi lúa trong Nam trồng trở ra Bắc để nuôi dân Bắc. Thì vì chiến tranh, Nhật tịch thu hết tất cả những phương tiện chuyên trở sử dụng vào công việc quân sự của nó, thành ra mình chết. Cho nên đối với người dân ngoài Bắc của chúng tôi bây giờ thù tụi Pháp là bao nhiêu năm rồi thì là nó cai trị mình, nhưng mà thù Nhật thì thấy rõ ràng, không có Nhật thì không có cái trận chết đói khủng khiếp năm 1945 đó. Thưa ông thì ông có nói đến chính phủ Trần Trọng Kim. Theo lịch sử đó, nắm quyền được có 5 tháng thôi, mà ông có nói là ông Trần Trọng Kim đã lập những cái ban cứu tế giúp đỡ. Thì theo như ông biết lúc bây giờ đó thì chính phủ Trần Trọng Kim mà trên là Hoàng đế Bảo Đại đã có làm được cái gì cho người dân trong những 5 tháng đó không? Chính phủ Trần Trọng Kim rất là ngắn, nhưng mà đã đặt cái nền móng đầu tiên đó là làm một cái chính phủ quốc gia Việt Nam đó. Chính phủ Việt Nam dưới quyền của Hoàng đế Bảo Đại, là trên là Hoàng đế, xuống đến Thủ tướng Trần Trọng Kim. Nhưng mà lúc bây giờ tôi còn bé thì tôi cũng biết rằng là những người tham gia chính phủ Trần Trọng Kim toàn là những người nổi tiếng, là tài đức ở trong cái suốt cả cái thời gian dài. Thí dụ như là cái chương trình học, đây tôi nói về vấn đề học, là Bộ trưởng Bộ Giáo dục là ông Hoàng Xuân Hán làm cái chương trình học tiếng Việt thay vì phải học bằng tiếng Pháp như ngày xưa. Thì bắt đầu cái chương trình học của nền giáo dục Việt Nam là khởi đầu từ chính phủ Trần Trọng Kim. Nhưng mà chính phủ Trần Trọng Kim chưa làm được cái gì nhiều ngoài đặt một vài cái nền móng, cái nguyên tắc, thì đã xảy ra cái cuộc cướp chính quyền của mặt trận Việt Minh lúc bây giờ. Thì ông biết gì về vấn đề mà cướp chính quyền của Việt Minh và cái vấn đề mà chính phủ liên hiệp nó liên hệ như thế nào về vấn đề cướp chính quyền? Lúc bây giờ thì tôi phải nói thẳng như này, lúc bây giờ Việt Minh hoạt động thì
ngay cả những người ở trong chính quyền của cụ Trần Trọng Kim bây giờ cũng có giúp đỡ Việt Minh nữa. Bởi vì Việt Minh bây giờ được một cái tiếng là đây là một cái đoàn thể, một cái tổ chức chống thực dân Pháp, chống phát xít Nhật. Cho nên quyên tiền, tôi nói thí dụ như này, đây là cái này chỉ có tôi ở trong cuộc tôi mới biết, thì tôi nói để chị hiểu là biết. Thí dụ như ông Trần Văn Tuyên. Ông Trần Văn Tuyên là thân với gia đình tôi. Thì ông Trần Văn Tuyên là cái nhà tôi, ông cụ tôi đóng tiền để giúp cho mấy cái tổ chức cách mạng. Thì ông Trần Văn Tuyên cũng đi thu tiền để cho ngoài Quốc dân Đảng thì còn có cái giúp cho Việt Minh. Thì lúc bây giờ tôi về tôi chỉ được nghe hỏi thế Việt Minh là như thế nào, thì chỉ nói là ông Trần Văn Tuyên cho biết Việt Minh là một cái tổ chức chống Pháp, có khoảng 5.000 người giá sĩ. Lúc bây giờ chỉ có thế thôi, chỉ biết thế thôi, chứ chưa ai biết là cộng sản, cũng không biết ai là cái người đứng đầu. Cho đến mãi về sau này thì chỉ có tin đồn là ông Nguyễn Ái Quốc, tức là khi mà ra mắt Hồ Chí Minh, thì khi mà họ cướp chính quyền rồi thì mới Hồ Chí Minh ra mặt. Nhưng mà tin đồn ở đằng sau lưng Hồ Chí Minh là ai, bởi vì từ trước nay có ai biết Hồ Chí Minh là ai đâu, thì bảo là đó là ông Nguyễn Ái Quốc. Mà ông Nguyễn Ái Quốc thì cũng có tiếng lúc trước là cái hội hoạt động ở bên Pháp với lại các ông cách mạng của Việt Nam chống Pháp. Rồi sau đó thì ông đi theo Nga, ông trở thành cộng sản. Nhưng mà hồi đó cũng không ai biết cộng sản nó như thế nào cả, chỉ hiểu một cách rất sơ sài là đó là cái tổ chức mà cách mạng xóa bỏ cái quyền tư hữu, lấy của người giàu chia cho người nghèo, xóa bỏ cái bất công xã hội. Biết thế thôi, như ngày còn bé tôi cũng chỉ biết đến thế. Không biết gì về cộng sản, về cái cách thức họ làm như thế nào. Chuyện bên Nga, bên Tàu mình lúc bây giờ chưa có chuyện bên Tàu, như chuyện bên Nga mình có biết gì không? Thưa ông, thì ở cái tuổi đó chắc là 45 thì ông nói là ông khoảng mười mấy, 11 mới 11 rồi. Dạ. Đến khi mà lớn hơn tí nữa, trong suốt cái thời gian gọi là kháng chiến chống Pháp 45-54 đó, thì cái sự tham dự của ông vào trong những cái tổ chức như thế nào, nếu có, và cái đời sống của người dân như thế nào thưa ông? Có thì chỉ có thế này, là năm 1945 thì sau khi đảo chính Pháp, sau khi Việt Minh cướp chính quyền năm 45, thì biết thế thì đến tháng năm 46, đến tháng 9 năm 46 thì xảy ra cái vụ mà đánh nhau ở Hải Phòng. Lúc bây giờ quân Pháp nó sau khi có cái hiệp định ở Đà Lạt rồi đó, thì quân Pháp được Việt Minh nó mùng 6 tháng 3 nó gọi là cái Six-Mart. Thì về sau Việt Minh nó cứ tự khen đó là hiệp định Marxist. Tức là gì? Tức là hòa với Pháp để diệt những người quốc gia đứng trong hàng ngũ Việt Minh sau khi mà Việt Minh nó khởi nghĩa. Bởi vì lúc đầu tiên là ông Hồ Chí Minh ông đưa ra lập chính phủ liên hiệp đoàn kết toàn dân để mà giữ nền độc lập, chống sự tái xâm lược của thực dân Pháp. Thì nhưng mà cái bọn Việt Minh đó nó mới liên lạc với nó ký cái hiệp định sơ bộ mùng 6 tháng 3 với Pháp. Năm nào? Năm 46. Hiệp định mùng 6 tháng 3 năm 46 với Pháp để nó đưa quân đội Pháp vào. Tức là quân đội Pháp được quyền vào chiếm đóng, hoạt động ở một số ở những thành thị lớn ở trên đất nước Việt Nam. Trong khi mà nó hòa với thực dân Pháp thì nó quay đầu
nó diệt những người quốc gia không phải cộng sản. Và lúc bây giờ chính là lúc mà nó xảy ra vụ mà nó diệt. Lúc đầu tiên đó, tôi nói này để tôi không biết, tại vì chị ít tuổi, chị không biết cái hồi đó là lúc mà mới khởi nghĩa lên đó thì có các đảng phái chính trị chống Pháp nhưng không phải Việt Minh ở các địa phương nổi dậy. Thí dụ như ở trên Vĩnh Yên thì Việt Nam Quốc dân Đảng nắm chính quyền tỉnh Vĩnh Yên. Rồi thì ở trên các nơi khác có những nơi chính quyền thuộc vào tay những người quốc gia. Bắc Thì Giang, trên không, đấy là Vĩnh Yên đó, Vĩnh Yên đó. Còn lên đến trên gần trên Lai Châu, Lạng Sơn thì Đại Việt có những cái tổ chức nắm được chính quyền ở các nơi nhưng mà chỉ là địa phương nhỏ thôi. Thì lúc mà Việt Minh mà nó hòa được với Pháp rồi á, bằng cái hiệp định mùng 6 tháng 3 mà nó vẫn tự khen nó là nó ký cái hiệp định Marxist đấy, nhờ đó mà giải quyết được mâu thuẫn nội bộ ở bên trong, diệt hết các cái thành phần chống đối ở trong dân tộc. Thì nó diệt hết, nó chiếm hết tất cả các chỗ nào mà trước kia là thuộc những người quốc gia nắm quyền. Thì đấy là cái mà tôi nghĩ rằng là những người đi sau này không biết, nếu mà không chịu đọc lịch sử về cái thời đó kỹ lưỡng, không biết được. Bởi vì cái đó những việc nó xảy ra nó có tính cách rất là quan trọng nhưng mà lại rất nhỏ thôi. Nếu mà nhìn trên toàn diện là giữa cái đấu xung đột giữa Pháp và Việt. Vậy theo như ông nói về sau năm 46, sau khi những người quốc gia từ từ và đến coi như sau đó thì những cái đảng phái quốc gia đó coi như bị gạt ra khỏi, bị gạt ra khỏi thì có một số chạy sang tàu. Những trường hợp của Nguyễn Tường Tam chẳng hạn, trường hợp của Nguyễn Hải Thần chẳng hạn, những trường hợp phải bỏ mà đi khỏi Hà Nội sau khi mà cái chính phủ gọi là chính phủ liên hiệp nó tiêu diệt các thành phần quốc gia liên hiệp với nó trong chính phủ, thì các ông phải bỏ các ông đi. Bởi vì bây giờ cái thế đánh lấy lực ở đâu ra mà đánh, rồi nó nắm được cái toàn thể, cái đại thế là chống Pháp giữ nước. Thành ra mình thì rất là khó, cái người quốc gia rất là khó. Mà chứng minh cộng sản nó ác lúc bây giờ chưa chứng minh được. Chưa ai biết cộng sản nó như cái gì cả, là cái gì cả. Thì làm sao chứng minh nó ác? Thế mới khổ. Thưa ông, sau đó chuyện gì xảy ra cho đến năm 54, ông lúc đó bắt đầu lớn, học trung học và đại học đó, thì ông thấy rằng cái công cuộc chống Pháp đó lúc bây giờ như ông vừa kể đó, thì sau khi bị sơ bộ thì người quốc gia bị diệt hết, thì ông Hồ Chí Minh ông lái cái con thuyền chống Pháp đi như thế nào thưa ông? Tôi là cái người mà lúc bây giờ là tin tưởng ở cái cuộc kháng chiến chống Pháp. Cho nên tôi vừa nói với chị lúc nãy là khởi nghĩa tôi mới có 11. Đến lúc toàn quốc kháng chiến năm 1946 tôi mới 12. Thì tôi đã từng bỏ nhà, trốn nhà, xin đi làm liên lạc bộ đội để mà kháng chiến chống Pháp. Nhưng mà tôi bé không cho. Đến về sau này lớn dần lên thì dần dần mình cũng chưa hiểu được nhiều về cộng sản. Bởi vì có sách có vở gì đã đọc đâu. Ai nói thì nói cộng sản thì cũng mơ mơ màng màng là họ diệt cái áp bức để giải phóng dân nghèo, thực hiện cái công bằng xã hội. Thì nó hợp với cái lòng của cái người trẻ quá, cho nên mới tin tưởng. Do đó mà năm 1954 thì tôi ở ngoài Bắc, khi mà có cuộc di cư vào trong Nam
chúng tôi quyết định chúng tôi ở lại, chúng tôi không đi Nam, bởi vì chúng tôi nghĩ cái chuyện là đi Nam không tin gì là 2 năm sẽ trở lại đâu, nhưng mà đi Nam là đi theo Tây, Tây rút vào Nam mà mình đi theo Tây, mà mình thì không thể nào theo Tây, nhất định cái chuyện đó. Thưa ông, cái lúc mà năm ông Hồ Chí Minh mà đọc cái tuyên ngôn độc lập đó, Tuyên ngôn độc lập 46, 45 chị ạ, và 45 tháng 2 mùng 2 tháng 9 năm 45 ấy, thì ông 11 tuổi đấy, ông còn nhớ, ông có được nghe cái đó bằng chính, ông có tham dự cái buổi đó không hay là không. Dạ. Lúc bây giờ thì ông Hồ Chí Minh đọc cái tuyên ngôn độc lập là trên cái cuộc meeting ở ngoài Hà Nội, tụi tôi nhà quê chỉ biết thôi chứ không có. Rồi ông biết gì về cái cuộc chiến tranh, cái cuộc chiến Điện Biên Phủ, ông biết gì không? Cuộc chiến Điện Biên Phủ thì tôi biết. Dạ. Là lúc bây giờ thì tôi biết là khi mà Pháp, lúc giờ tôi ở Hà Nội, thì lúc mà Pháp tập trung quân lên Điện Biên Phủ thì tôi còn ở Hà Nội, về sau tôi đi ra ngoài kháng chiến, tôi còn ra kháng chiến nữa. Thì lúc bây giờ ra kháng chiến tôi cũng theo dõi, thì tôi biết được là cuộc chiến mật nội vào chi tiết vào cái chiến thuật chiến lược này nọ, mà rồi bây giờ họ đề cao ông Võ Nguyên Giáp này nọ là đã thay đổi chiến lược để mà không theo tàu để mà giữ được mà chiến thắng đấy này nọ, thì cái đó là chuyện tôi không biết gì hết. Nhưng mà tôi chỉ biết rằng là lúc mà đánh ở Điện Biên Phủ thì người ở trong Thanh Hóa, lúc giờ tôi vào Thanh Hóa và dân ở ngoài Bắc đóng góp không thể tưởng tượng được, là bởi vì bị bắt buộc. Và lúc bây giờ nó đã bắt đầu rồi. Phải nhớ lại trước khi mà Điện Biên Phủ là trong vùng kháng chiến ở miền khu tư, nó đã xảy ra 2 cái vụ mà dân hết vía rồi. Cho nên bây giờ Cộng sản nói gì là răm rắp nghe, không thể chết. Mấy cái vụ kia nó xảy ra ông nói là hết vía, vì sao? Để tôi nói cho 2 cái vụ ở trong khu tư. Khi mà đấu tố diệt phản động thì nó vu cho ai phản động là người ấy bị. Thành ra tất cả các ông sư, các ông cha mà có từng đã đóng góp cho kháng chiến cái thời ở trong Thanh Hóa đều bị hết. Mà có cái cảnh như đấu tố như thế này thì tôi nghĩ là bà Triều Giang là chưa bao giờ có thể tưởng tượng được. Là đi chợ, chỉ đi chợ, trên cái đường đi chợ nó bắt một người ra, nó định bảo thằng này là phản động, ví dụ thế, quỳ xuống đó để cái đòn gánh. Tất cả mọi người đi chợ phải đi theo cái đường đến đó, mỗi người đến đó cầm cái đòn gánh phang một cái. Mà phang một cái rất là khó, đánh thế nào mới là vấn đề. Bây giờ đánh mạnh, nó bảo mày đồng đảng, mày định diệt nó để diệt khẩu, để giúp cho đồng đảng mày khỏi đỡ khổ, chết đi đỡ khổ. Mà nếu đánh nhẹ thì không căm thù phản động đúng mức. Đánh mạnh quá cũng không được, mà đánh nhẹ cũng không được. Và kết quả là những người đánh mạnh hay đánh nhẹ mà theo cái tuổi mà nó quan sát, nó đứng chung quanh đấy, nằm xuống đánh làm mẫu. Chị hãy tưởng tượng. Tôi có một thằng bạn lúc bây giờ đứng thấy một người vào đánh mạnh quá mới buột miệng ra nói trời, đánh mạnh thế nó chết thì sao. Thì lúc giờ là thằng mới có 10 mấy tuổi như tôi thôi, đi học, thì cái thằng mà đứng bên cạnh nhá, nó nghe ba chớp ba nháng, nó thưa các đồng chí, thằng này nó bảo đánh chết đi. Tí nữa thằng ấy bị mà lôi vào để đánh. Đấy là cái trường hợp đấy. Thành ra sợ ghê gớm lắm. Thành ra dân lúc bây giờ là hết rồi. Sau đó thì lại đến cái mà nó bắt phải cải cách ruộng đất, thực hiện cải cách ruộng đất. Thì khi mà cải cách ruộng đất thì người dân là không còn một cái tinh thần nào để mà chống đối lúc bây giờ. Bởi vì không thể ai tin ai để chống đối. Thí dụ tôi với chị Triều Giang bản thân với nhau, mình ngồi mình nói chuyện,
Ngày mai có thể bà lôi tôi ra vào ngày hôm qua ông Quý ông phát biểu như này, mất lập trường như này, phản động như này, cho nên không còn ai tin ai nữa, người nọ control người kia. Ông nói chuyện không còn ai tin ai nữa thì lúc bây giờ nghe nói đó, ông mới là ban nãy ông nói là bạn bè cũng tin nhau được, cũng như là cũng đi báo cáo nhau, còn gia đình anh chị em cha mẹ con cái thì cái vấn đề đó có nó như nó đòi hỏi mình phải đi rình mò cha mẹ mình hay là anh em mình để mà đi báo cáo với chúng nó, không có những cảnh đó không thưa? Nó không có cái chuyện mà gọi là nó bảo là mày về mày phải đi theo dõi bố mày hay gì, nhưng mà ra ngoài đoàn thể thì bây giờ gia đình nhà anh làm như thế mà anh không biết không? Anh giấu, anh không có thực tâm, anh không có thành khẩn. Cái chữ của nó là không có thành khẩn. Tôi nói thí dụ như này nhé, chị nhớ năm 1953 thì Stalin chết. Tại sao mà bây giờ chị xem phim ở bên Đại Hàn, chị nhìn thấy mấy anh mấy anh chủ tịch nước mà Đại Hàn mà nó chết mà dân nó khóc như là cha chết ấy. Không khóc không được chị ơi. Đấy là sự thật. Tôi nói thí dụ tại sao mà hồi Việt Minh mà ông Tố Hữu ông làm mà thương mà cha, thương mẹ, thương chồng, thương mình, thương một, thương ông, thương 10 là bởi vì do Hồ Chí Minh. Hồ Chí Minh là người khởi đầu cái coi như là phong trào khóc Stalin, là bởi vì lúc bây giờ ở trên Việt Bắc đang có một cái lớp học, và cái lớp học đó của văn nghệ sĩ và một số trí thức ở kháng chiến lên để gọi là cải tạo tư tưởng. Thì hôm ấy bảo Cụ Hồ đến thăm, thì mọi người chuẩn bị sẵn sàng để đón, chưa biết tin Stalin chết, thì thấy ông Hồ Chí Minh đi vào, mặt có vẻ không được tươi, đứng lên trên cái bục nói chuyện. Trước khi nói chuyện rút cái khăn mùi xoa ra, chấm nước mắt rồi nức nở thông báo về các đồng chí Stalin vĩ đại đã từ trần. Thế là Cụ Hồ khóc đầu. Thế bên dưới này bây giờ mà không khóc tức là không thương Stalin, không có lập trường. Thành ra thế thì tất cả là khóc. Về sau này đến lúc nó tràn ra tất cả vùng ngoài vùng kháng chiến đó, mà làm lễ mà truy điệu ông Hồ Chí Minh là phải khóc hết. Là tôi, chị với chú, 3 người mình là một tổ, luôn luôn phải ngồi gần nhau. Bà mà khóc mà tôi không khóc thì tôi lãnh cái phê bình, thiếu cái lập trường, thiếu cái thương yêu lãnh tụ. Thế là bà khóc thật tôi cũng không biết, nhưng mà bà cúi xuống bà gục đầu và day nước mắt, thì tôi cũng phải cúi xuống tôi gục đầu day nước mắt. Đứa nào khóc được thiệt thì khóc, còn không thì cứ cúi đầu xuống, nghĩa là gục xuống giống như là sắp chết. Thưa ông, còn cái vấn đề mà cái tinh thần coi như là ca tụng lãnh tụ hay là thờ phụng lãnh tụ gì? Thờ phụng lãnh tụ thì đấy, thì Cụ Hồ là Chúa, là trên hết tất cả. Bàn thờ phải có hình Cụ Hồ. Thờ bố thờ mẹ đâu có bàn thờ Cụ Hồ. Bố mẹ có nhiều khi là dân địa chủ cường hào ác bá hay sao, nhưng mà Cụ Hồ là lãnh tụ vĩ đại, cứu nước cứu dân. Có những cái bài hát gì của ông Hồ về ông Hồ còn nhớ không? Về thơ này. Bài hát thì cái ngày còn bé đó thì ai cũng hát, mà bài Hồ Chí Minh muôn năm, rồi thì bài Ai yêu Bác Hồ Chí Minh hơn chúng em nhi đồng. Đấy là cái hồi gặp này còn bé, lúc mà mình còn là nhi đồng thì đứa nào cũng học hát những cái bài như thế cả. Về sau này mà làm thơ mà ca ngợi Hồ Chí Minh thì không còn ai vượt qua được ông Tố Hữu. Thì đấy là lúc bây giờ.
Ông còn nhớ cái câu thơ nào về của ông Tư Hữu mà ca tụng ông Hồ Chí Minh cỡ nào? Lúc nãy tôi có nói câu khi mà ông Hồ Chí Minh, ông ca tụng Hồ Chí Minh Bác Hồ hơn mẹ hơn cha thì không, cái mà đó là ca tụng Stalin. Hồ Chí Minh thì cũng tương tự như vậy, cái kiểu mà thí dụ thương mình thương một mà thương ông thương 10 nữa. Nếu mà thương ông Stalin còn hơn mẹ cha, thương mình còn thua thì nói chuyện gì thì đến đối Hồ Chí Minh còn hơn thế nữa, nhưng mà tôi không nhớ rõ rồi, phải lâu quá rồi. Thưa ông, cái hồn luật ở cái vụ mà cải cách ruộng đất đã ảnh hưởng đến gia đình ông như thế nào? Vụ cải cách ruộng đất ảnh hưởng gia đình tôi là như thế này, là lúc bây giờ thì gia đình tôi ở ngoài Bắc. Cải cách ruộng đất khởi đầu là nó ở trong khu tư trước này với Việt Bắc. Sau khi mà hiệp định Geneva rồi, lúc bây giờ nó về nó chiếm ở ngoài Bắc, thì lúc bây giờ cải cách ruộng đất đợt cuối nó mới ra đến cái vùng mà gọi là tạm chiếm cũ. Quê tôi thuộc là tạm chiếm cũ. Thì sự thật ra thì lúc bây giờ là ở ngoài Bắc, những người nào mà biết cái thân mình là chạy hết rồi, cho nên ảnh hưởng vào gia đình mình thì nó đã từ lâu rồi, là từ kháng chiến rồi là không còn gì nữa rồi, không còn gì nữa rồi, đi ra tay trắng rồi. Ruộng đất ngày xưa chỉ biết là ở Việt Nam thì ruộng đất rồi cùng lắm có vàng thì cất vàng, nhưng mà năm 1946 khi mà tổ Việt Minh nó tổ chức tuần lễ vàng thì nó đã thu hết rồi. Lúc bây giờ thu hết mà mình tự nguyện, trên danh nghĩa là tự nguyện đóng góp, nhưng mà không tự nguyện cũng không được. Cái nhà này nó đóng 10 lạng thì mình phải đóng 15 lạng, mình giàu hơn. Cứ như thế mà rồi rút cuộc là đến nỗi tôi lúc giờ tôi nhớ tôi còn bé, tôi có cái khánh vàng mà ông ngoại tôi cho, tôi cũng bỏ vào đem đóng góp quỹ kháng chiến. Thưa ông thì Bé như thế thì chỉ biết là người lớn là móc túi ra cho sạch. Thưa ông thì bao nhiêu người qua cái đợt mà đấu tố này, đó thì bao nhiêu người bị dính trong cái này, bị dính vào đó? Đến đấu tố thì không thể tưởng tượng được cái chuyện vào đấu tố mà nó ảnh hưởng đến chết người như thế nào. Là cái chính sách đấu tố của nó là như này, là trước hết là khi mà đấu tố, tôi nói ví dụ như ở làng, trong là một làng, thì nếu mà ngày hôm nay là nó ở trên trung ương đó, dưới quyền của Hồ Viết Thắng và Trường Chinh, nó cử những gọi là đội cải cách ruộng đất về, thì khi cái đội cải cách ruộng đất về đến làng chị là lập tức cái ủy ban hành chính của làng chị và cái đảng bộ Việt Minh, đảng bộ Cộng sản ở làng chị giải tán hết. Chỉ có đội cải cách ruộng đất từ nơi khác đưa về mới là có quyền. Thế đội nó về thì cái công việc của nó gọi là bắt rễ sâu chuỗi, tức là nó đi kiếm những cái người nghèo nhất là, khổ sở nhất là trên hình thức đó, đi kiếm những cái đó rồi thì đưa cái bọn đó lên làm cốt cán. Chỉ nhớ cái chữ cốt cán đó, đưa lên làm cốt cán. Thì khi những cốt cán đó là hoạt động cùng với đội xây dựng cốt cán rồi đưa lên và nắm chính quyền, nắm cả đảng quyền ở địa phương. Thì khi mà nó về như thế thì việc đầu tiên là những cái anh cốt cán đó là những thằng du thủ dư thực, những thằng không có làm cái gì lúc trước cả, kháng chiến cũng không đóng góp gì, lưu manh, nhưng mà lại được cái danh nghĩa là không có khuyết điểm. Ai làm mà không có khuyết điểm, ai làm việc mà không có những cái lúc sai lầm, thành những người nào có chút sai lầm, có khuyết điểm là bị loại. Trong khi đó cái bọn mà gọi cốt cán đó không có khuyết điểm vì nó có làm gì đâu, nó nghèo, nó không có làm gì, nhưng mà nó mới được đưa lên. Khi mà nó đưa lên rồi thì nó nắm quyền thì
những cái người mà trước kia là có quyền có thế ở trong nhà, trong làng, từ thời Pháp đến thời Nhật, thời Việt Minh, đều những cái thằng cốt cán này nó không ưa hết, nó mới tố. Lúc giờ tố là những cái người này làm sai thế này, làm sai thế kia. Thì lúc bây giờ ở trong làng nó có xảy ra cái cảnh như thế này chị, là tất cả những người có công với kháng chiến, đóng góp cho kháng chiến, đều bị quy là phản động, len lỏi vào hàng ngũ kháng chiến để phá hoại hết. Cho nên mới giải tán hết đảng, chính quyền địa phương và đưa cái chính quyền mới sau cải cách ruộng đất lên. Thì xảy ra cái cảnh là những người có công nhiều thì bị đi tù, bị xử tử hết. Thí dụ như trường hợp chị có nghe đến nói đến bà Nguyễn Thị Năm chẳng hạn ấy, là xử tử điển hình đầu tiên trong cải cách ruộng đất là ở Thái Nguyên. Thì bà Nguyễn Thị Năm là cái bà có đồn điền lớn, giàu có, nuôi kháng chiến, nuôi các cán bộ lãnh đạo kháng chiến ở trong nhà. Và chính con bà đi bộ đội, là trung đoàn trưởng trong bộ đội. Có anh mà lúc mà bà bị xử tử còn đang ở bên Trung Quốc. Thế mà bây giờ ra giàu phản động, len lỏi vào kháng chiến để phá hoại ngầm, xử tử người ta. Bà Nguyễn Thị Năm mà còn bị xử tử thì ai là người không có tội rồi. Thế là ở nhà quê là tất cả những cái người nào trước kia hoạt động Việt Minh, hoạt động trong chính quyền, cả chính quyền cách mạng kháng chiến, đều bị quy là phản động, len lỏi vào để ngầm phá hoại hàng ngũ kháng chiến hết, diệt hết. Cho nên nếu mà chị có quê ở Việt Nam, chị về Việt Nam, chị về quê, chị hỏi xem cái hồi năm 1954, 55, 56, những ai bị đi tù vì phản động thì sẽ có hết. Thưa ông nói thì có vẻ nghịch lý, là bởi vì những người đó trước đây không còn nhiều cách này hay cách khác đã giúp cho ông Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản lên nắm quyền, mà bây giờ họ đã nắm được quyền rồi thì họ đâm diệt cho người ta. Thưa ông, cái mục đích của họ làm như vậy là để làm gì, ông có thể nói cho biết không? Cái điều theo tôi nghĩ, đây là theo tôi nghĩ, trong thời vua chúa cũng vậy, những người nào là những người mạnh miệng để mà đòi hỏi cái này, đòi hỏi cái kia đối với một ông vua, là người có công. Thế thì ở khởi kháng chiến cũng xảy ra như vậy. Và sau này năm 1975 ở trong nước cũng vậy, là những người có công, người ta ngày xưa hứa người ta, bây giờ chịu gian khổ đi, kháng chiến xong rồi, nếu nói theo kiểu của Hồ nói đấy, sẽ xây dựng lại 10 lần hơn xưa chẳng hạn. Thế thì bây giờ họ đòi hỏi. Còn dân nghèo hay là những người mà không có khả năng đóng góp, đâu có cái thế để mà đòi, mà nói, thì bây giờ phải diệt. Vậy thì diệt cái đám mà công thần. Ngày xưa vua chúa diệt công thần là cá nhân, đến thời cộng sản diệt công thần là diệt tập thể. Công thần là tất cả những người đã đóng góp cho kháng chiến, cho cách mạng. Và sau này khi mà nó diệt mặt trận giải phóng miền Nam, cái này tôi đã nói trước khi xảy ra năm 1975, tôi nói với bạn tôi bảo nếu xảy ra cái chuyện mà Việt Cộng mà nó thắng được ở miền Nam thì cái thằng khốn nạn nhất đầu tiên không phải chúng mình đâu nhé, mặt trận giải phóng miền Nam. Chỉ xem cái điều tôi nói có đúng không? Thưa ông, bị dính vào cái trong gia đình nhà tôi, nếu trong đó thì kể cả những người chết, những người bị xử tử, những người tự tử, những người bị bắt đi tù từ 20 năm trở lên, hơn 30 người. Tôi nói thí dụ ngay một ông chú tôi này. Ông chú đó ông ấy là chú rể tôi, lấy bà cô ruột tôi. Ông có
thằng em trai tôi nó hơn tuổi tôi, nó là kháng chiến, nó là trung đội trưởng kháng chiến, đánh nhau với Pháp tử trận. Thì lúc còn kháng chiến á thì gia đình ông ấy được coi là gia đình liệt sĩ. Đến cái lúc mà cải cách ruộng đất ấy, thì nó vu ông ấy như là nó vu như tôi nói đó, quốc dân đảng, cứ dùng chữ quốc dân đảng mà đâu có ai quốc dân đảng là cái gì đâu. Việt Nam quốc dân đảng khác, nhưng mà tại nó cứ dùng theo cái chữ của Tàu. Chữ bên Tàu là quốc dân đảng là bên phe Tưởng Giới Thạch, còn Cộng sản đảng là bên phe Mao Trạch Đông. Thành ra nó cứ quốc dân đảng. Ở Việt Nam tự nhiên nảy ra cái tội gọi là tội quốc dân đảng. Đã Việt Nam quốc dân đảng là kháng chiến, là chống thực dân Pháp, nhưng mà đảng này nó cứ dùng chữ quốc dân đảng tổng quát thế. Một bên là Việt Minh, bên quốc dân đảng, bên Cộng sản, bên quốc dân đảng. Thì quốc dân đảng lọt vào hàng ngũ kháng chiến. Ông ấy mới buồn quá, con đã tử trận, chết vì kháng chiến, bây giờ mình lại bị tội là quốc dân đảng phá hoại kháng chiến. Ông tự tử. Khi mà một người tự tử ở ngoài Bắc trong cái thời mà đấu tố đó thì chỉ không phải một người đã chết đâu, chỉ bao nhiêu người chết theo. Khi mà trong gia đình ông chú tôi tự tử, lập tức các bà cô tôi, rồi thì em ông ấy, rồi con cháu, những người bị bắt hết. Bắt gì? Để tra hỏi xem có phải ông tự tử thiệt hay là chính gia đình đồng đảng diệt khẩu, để ông khỏi khai ra cái tội và liên quan đến những người khác. Thành ra ở ngoài Bắc, nếu mà chị về mà chị gặp những người sống cỡ tuổi tôi á, mà qua cái thời gian đó mà hỏi chuyện về cải cách ruộng đất thì không thể nào tưởng tượng được, mà cái đau thương tràn lan. Bà ngoại tôi này chứ không phải ai. Ngoài mẹ tôi với một bà dì tôi nữa là đi vào Nam, còn lại các cậu, các mợ, các cô dì riêng là tôi là kháng chiến hết. Mà lúc mà bà ngoại tôi chết á, ngày mai là ngày chôn, thì cả làng đã tổ chức để mà làm lễ an táng cho cụ lớn. Bởi vì trong gia đình tham gia kháng chiến có công có lao này nọ cả thì cũng được, là mà cụ ngày xưa thì cụ cũng là đối với lại mọi người rất tốt. Đáng nhẽ ngày mai thì tối nay đội cải cách ruộng đất về. Cái mà tôi nói với chị, đội về một cái là lập tức giải tán hết đó. Đội về một cái stop, không chôn bà cụ tôi nữa, tổ chức đám tang bỏ luôn. Về sau này chỉ còn có mấy người trong họ khiêng quan tài của cụ ra chôn. Đấy là chính thức là bà ngoại tôi. Mà cậu tôi lúc giờ là có địa vị trong kháng chiến đó, chứ không phải không. Thưa ông thì như vậy tại sao năm 54 ông lại không quyết định đi vào miền Nam mà ông lại quyết định ở lại? Đấy thì năm 54 tôi không muốn đi theo Tây. Cái thứ nhì nữa là tôi đang học đại học. Tôi muốn tôi chấm dứt, tôi học cho xong đã. Bởi vì lúc bây giờ mình cũng chưa biết, mình học xong rồi thì mình mới dần dần mình mới vỡ ra. Lúc trước là tôi vẫn còn, đối với ông Hồ Chí Minh, phải nói thật là qua cái tuyên truyền của nó, mình vẫn còn thần thánh hóa ông. Rồi thì so nó với lại thực dân Pháp, so Việt Minh lúc mà kháng chiến đó với lại phát xít Nhật chẳng hạn, thì mình vẫn thấy mình không thể mình bỏ bên này mình sang bên kia đi theo. Thế khi tôi không đi thì tôi ở lại, tôi mới mở mắt ra. Cái mở mắt trước hết là cải cách ruộng đất, rồi đến cái mở mắt thứ nhì là nhân văn giai phẩm. Ông có thể nói rõ thêm về cái chữ nhân văn giai phẩm nó là gì? Cái phong trào nhân văn giai phẩm là như thế này, là khởi đầu ra là có cái giai phẩm mùa xuân
giai phẩm mùa thu, giai phẩm mùa đông là do các văn nghệ sĩ đi theo kháng chiến rồi về rồi muốn sáng tác, bởi vì bây giờ hồi kháng chiến thì phải giữ lập trường, phải viết lách theo đúng tuyên truyền để chống Pháp. Nhưng bây giờ đã hòa bình rồi thì mình phải được quyền tự do phát biểu, tự do diễn tả hơn, không phải giống như ngày xưa nữa. Thế thì các ông ấy mới chủ trương như vậy thì mới ra cái giai phẩm mùa xuân. Trong đó có những người như là Trần Dần, Lê Đạt này nọ đó, rồi thì Hoàng Cầm, Nguyễn Hữu Đang, cụ Phan Khôi, nhiều cái. Rồi thì các ông ra giai phẩm. Giai phẩm rồi thì dân chúng hưởng ứng, không tưởng tượng cái hồi đó. In một tờ báo ra, chị cũng làm báo, mình cũng có dính dáng lên báo, mình biết. In một tờ báo ra mà chưa kịp ra khỏi nhà in đã bán hết, đã phải tái bản. Thì chị biết cái hăng hái nó như thế nào. Dân khắp nơi mua trở về Hải Phòng, mua trở về các nơi, mua để ai cũng mê cả. Tôi nhớ cái hồi đó tôi đang học đại học sư phạm, tôi ở trong nội trú. Thì đến lúc mà sau giai phẩm mùa đó thì xảy đến vụ mà bắt đầu ra tờ báo Nhân văn số 1, cụ Phan Khôi đứng đầu. Thì có cái bài gọi là phê bình lãnh đạo văn nghệ của cụ Phan Khôi, nói thẳng. Thì lúc bây giờ là tôi còn đang học ở đại học, tôi ở trong nội trú. Buổi hôm ấy tôi đi về, tôi thấy cái phòng mà tôi ở đó, phòng ngủ của tụi tôi đó, chúng nó ngồi hết im phăng phắc. Một thằng bạn ngồi trên cái giường đôi, chỉ có giường đôi, ngồi lên trên giường đôi, cầm tờ báo Nhân văn đọc, im lặng nghe thấm thiết. Đấy. Thì đấy là lúc bây giờ là nó nói đúng là cái ý của mình, cái lòng của mình. Thì mình thấy họ đâu có nói sai, họ nói đúng, họ phê bình đúng, không có cái gì mà họ bịa đặt ra để mà họ gọi là bôi đen chế độ cả. Vâng, thưa ông, thì cái nhân văn giai phẩm này nó có ra với ông Hồ Chí Minh và cái phong bên Tàu và bên ông Hồ Chí Minh là sửa sai không? Cái đó nó có liên hệ gì với nhau không? Cái bắt đầu là sửa sai là sau cái cải cách ruộng đất tàn hại quá rồi. Lúc bây giờ nó xảy ra nó như thế này. Phải nói là sửa sai là không phải nó thích sửa sai đâu. Là lúc năm cải cách ruộng đất xong rồi thì những người bị có khả năng đó bị bắt đi tù hết rồi, mới lại xử tử hết rồi. Còn cái bọn mà bần cố nông mà nó được đưa lên để nó nắm, nó không có làm được cái gì hết. Thế rồi mọi người dân lúc giờ cũng chán nản, bởi vì ai mà không dính đến những người cũ, những người kháng chiến, cho nên buông thả. Rồi thì ruộng đất, lấy hết ruộng đất, chia cho chị, không phải là trong tổ chức của nó, thì tít tắp trên cánh đồng xa. Mà rồi thì làm ruộng thì nó lại có cái thuế nông nghiệp. Thuế nông nghiệp thì định là một sào ruộng bao nhiêu tạ lúa phải đóng. Mà tạ lúa thì ở đâu ra cái tạ đó? Thì nó vận động dân chúng cái kiểu nó ghép vào, xong rồi bình nghị. Bình nghị là ruộng này là ruộng tốt lắm, ruộng này là phải 10 tạ một sào, ruộng này là 8 tạ một sào, ruộng này 5 tạ một sào, tùy thế mà đóng. Thế thì là chị mà là cái người không thuộc phe chúng nó, ruộng chị nó đặt cái sản lượng cao lên. Sản lượng cao bao nhiêu đóng thuế nặng bấy nhiêu. Bây giờ chị làm ra gặt về, chị chưa kịp đóng thuế đã hết, không còn gạo mà ăn, chị làm gì nữa, bỏ ruộng. Thành ra mới xảy ra cái tình trạng là sau khi cải cách ruộng đất mà
gọi là thành công vĩ đại rồi đó, thì một cái cả nông thôn suy sụp, sập xuống, không sản xuất, không gì nữa. Bây giờ nó thấy tình trạng nguy quá rồi. Lúc giờ thành ra bên trung ương nó mới thấy được, nó mới quyết định sửa sai. Thì bây giờ phải nhận lỗi lầm. Nhận lỗi lầm thì phải những người nào có tội trong cái lỗi lầm đó, Trường Chinh, Hồ Viết Thám, Lê Văn Lương, những cái người mà thuộc cái ban cải cách ruộng đất trung ương và đảng trung ương đó. Thì bây giờ lại đưa những người mà trước hết là ông Hồ Chí Minh nhận lỗi lầm, nhưng mà đưa những người mà được dân chúng còn kính phục, tín nhiệm như ông Võ Nguyên Giáp, người đã thành công trong cái việc đánh Pháp mà thắng trận Điện Biên Phủ nổi tiếng, đứng ra đại diện đảng nhận lỗi, đọc diễn văn và chửi cái bọn mà đứng đầu cải cách ruộng đất, chúng nó lừa đảng, chúng lừa dối nhân dân, làm láo báo cáo ai. Thế thì bây giờ mới quyết định đi đến gì? Phải sửa sai. Chứ bây giờ làm sao? Phải sửa sai. Sửa sai thì mới đưa tất cả những người mà bị đi tù trong cải cách ruộng đất cho thả về hết. Thả về hết. Trong gia đình nhà tôi những người nào 20 năm tù, 10 mấy năm tù, 20 năm tù, 30 năm tù chưa chết đó, là về, được về hết. Được về hết. Lần tôi gặp như thế này, tôi gặp một cái anh đó, là cái hồi xưa tôi cũng bị Pháp nó bắt một lần. Thì tôi ở trong đó thì tôi cũng thân với mấy cái anh, vì tôi trẻ, tôi vui, tôi hát hỏng với các ông ấy. Thế đến lúc mà hôm ấy có lần tôi xuống dưới Phú Lý, đi ra thấy một đoàn mới ở tù Việt Cộng về, mới được thả ra, nó gọi là thả ra, trả tự do. Thì tôi gặp ông ấy, nhìn thấy tôi nói: Quý. Thế tôi nhìn: Ủa anh đi đâu về đấy này? Tao đi tù về. Mà ông là kháng chiến, ông đi tù Tây với mình. Mà rồi ông bảo: Tao đi tù về. Tôi nghe tôi buồn cười rồi, tôi biết rồi. Tôi bảo: Thế tù thì anh với tôi là tù. Tôi tù Tây với anh, còn anh có tù ta nữa, gọi tù ta. Thế tù Tây với tù ta thì khu tù nào khổ? Tôi hỏi mà. Nên ông ấy cười, ông bảo: Tù Tây mình còn có cái hãnh diện này, tù ta nó nhục. Mình là đóng góp cho kháng chiến, hy sinh cho kháng chiến, mà bây giờ là mình tù vì tội phản bội kháng chiến, phá hoại kháng chiến. Nó nhục, nó tức lắm. Đấy, thí dụ như thế thì nó phải thả về hết, tức là sửa sai. Sửa sai cải cách ruộng đất trước khi xảy ra cái nhân văn giai phẩm là nó bùng ra dần dần sau. Nhưng mà khi mà đến nhân văn mà phát ra mạnh này, là do cái ở bên Tàu lúc giờ nó có cái phong trào trăm hoa đua nở, trăm nhà đua tiếng. Mà tôi còn nhớ cái bài diễn văn của một ông ở trong Bộ Chính trị của Tàu, tên là Lục Định Nhất, gọi là bách gia tranh binh, bách hoa tranh khai, dịch ra là trăm nhà đua tiếng, trăm nhà hoa đua nở đó. Thì tức là để cho bây giờ phải cho tự do, phát biểu tự do tư tưởng. Rồi bên Nga lúc giờ thì cũng đã hết Stalin rồi, cái thời tàn áp dữ dội quá thì cũng bớt rồi, nó đã xuống sang đến cái gần sang đến thời Khrushchev rồi. Thành ra nó tương đối, nó mở ra rồi thì bên này mới có cái phong trào nhân văn giai phẩm ra, vì thấy có cơ hội cởi trói cho ban nghệ sĩ. Mà lúc giờ phải là cởi trói ban nghệ sĩ, lúc trước bị trói chặt quá, bây giờ cởi trói thì văn nghệ sĩ bùng lên nhưng mà chưa bùng ra được thì nó lại trói lại, thì đó là nhân văn giai phẩm. Trong cái dịp đó ông trẻ ông thấy những nhà thơ nào của ông mà ông vẫn thích bắt bị cầm tù hay bị như thế nào ông có nhớ không? Ông Lê Đạt chẳng hạn. Lê Đạt thì ông làm những bài thơ hay lắm. Rồi thì Trần Dần chẳng hạn. Trần Dần thì chỉ cần nhớ những cái câu thơ của Trần Dần: Khi tôi bước ra không thấy phố, không thấy nhà, chỉ thấy mưa xa trên màu cờ đỏ. Thì thấy thế,
giữa Hà Nội mà làm bài thơ như thế thời Việt Cộng. Rồi thì ông Lê Đạt thì ông ấy nói là yêu ai cái gì không đọc yêu. báo Nhân dân số 822, tôi đọc lại cho cái một đoạn, có đăng tin mấy người tự tử vì một cuộc tình duyên trắc trở, đêm mùa hè nóng nuôi như lửa, tôi ngồi làm thơ, vừa giận vừa thương mấy người xấu số, chân chưa đi hết nửa đường đời đã vội nằm yên dưới mộ. Tại sao thế? Bởi vì cô gái hôm nào mới lớn soi trộm vào gương, thấy má mình hồng, nghĩ đến chuyện lấy chồng đỏ mặt. Thấy thơ mộng, người con trai ngồi trên gò đất, thổi sáo gọi người yêu, lạc nắng chiều đứng lại. Thế thì bây giờ đấy là cái tình đẹp không? Bây giờ bị ngăn cấm, không cho yêu nhau nữa. Thành ra tôi biết hai người khổ lắm, còn gì buồn bằng không được yêu nhau. Con người ta cần cứng một cái đầu, chọi nhau cùng số tiền. Đấy là ông Lê Đạt ông hô. Thì cái ông kể ra là ông đòi hỏi cái gì? Yêu ai cứ bảo là yêu, ghét ai cứ bảo là ghét, dù ai cầm dao dọa giết cũng không nói ghét thành yêu. Cái đó là của Phùng Quán, mấy câu này là của Phùng Quán. Nhưng mà ý của Lê Đạt là đòi hỏi được tự do yêu đương. Thì Phùng Quán về sau viết cũng viết cái ý, tất cả cũng viết dù ai cầm dao dọa giết không nói ghét thành yêu, dù ai ngon ngọt nuông chiều cũng không nói yêu thành ghét. Những chuyện gì đã xảy ra trong những nhà thơ này? Cả bị loại, rồi thì bị đi tù, gọi là đi cải tạo. Thì hồi đó ở trong trường đại học của tụi tôi thì có những ông thầy mang tư tưởng tự do chống đối. Phải nói là ông Trương Tử, là ông Nguyễn Bách Khoa ngày xưa là tư tưởng Marxist đó. Nghĩa là Nguyễn Bách Khoa thì nó ghép cho ông là Trotsky, là đệ tứ, không phải đệ tam quốc tế của cộng sản, mà là đệ tứ quốc tế. Nhưng mà ông ấy thì ông biết cuốn Truyện Kiều chẳng hạn. Thì ông Trương Tử dạy chúng tôi về Việt văn. Ông Trần Đức Thảo dạy chúng tôi về triết. Ông Nguyễn Mạnh Tường dạy chúng tôi về văn chương Âu Châu và Hy Lạp. Những ông đó là những cái người mà mang cái tư tưởng tự do. Sau cái thời gian mà bị kìm kẹp trong thời kháng chiến, không dám mở miệng nói, thì bây giờ các ông bắt đầu các ông nói thẳng những điều các ông có thể suy nghĩ. Nhưng đến lúc mà thấy chúng tôi, lúc mà đám sinh viên trẻ đó, thì ngựa non áo đá ra thôi viết còn hăng hơn các ông nữa. Làm một tờ báo gọi là tờ báo Đất Mới. Tờ báo Đất Mới của sinh viên. Mọi người đọc thấy còn nói dữ hơn, chửi dữ hơn là Nhân văn giai phẩm. Nhân văn giai phẩm thì viết nó có chiều sâu hơn, cao hơn. Nhưng mà Đất Mới thì hung hăng của đám trẻ, lôi ra chửi dữ rồi. Đất Mới ra được có một cuốn thì là nó cấm. Còn Nhân văn giai phẩm còn ra được mấy số, Nhân văn còn ra được đến số thứ 4. Đất Mới là bị triệt ngay lập tức. Thì về sau thì ông Trương Tử ông có nói, ông bảo các anh đừng tưởng nó bỏ qua cho các anh đâu. Bây giờ nó thành cái đám văn nghệ sĩ đã có địa vị, còn đám trẻ con nít này đâu có làm gì được đâu, chưa có gì cả. Nó từ từ nó sẽ diệt hết. Thì tôi còn nhớ năm 1957 tôi đi vào Nam rồi. Thì năm 58 là cái phong trào mà
trấn áp nhân văn giai phẩm lên mạnh nhất ở ngoài Bắc. Lúc bây giờ là bắt hết tất cả những người mà viết cho nhân văn giai phẩm, và những đứa mà học bạn tôi mà viết ở trong Đất Mới bị bắt hết, thì đi gọi là học tập cải tạo. Thì cũng thời đó là nó viết báo, nó chửi tôi. Ở ngoài Bắc tờ báo Nhân Dân lúc giờ có mấy trang mà nó để một trang nó chửi Lã Huy Quý. Vào trong Nam rồi thất vọng với cái chế độ gọi là tự do ở miền Nam như thế nào, nó tưởng tượng ra, nó bịa đặt ra, nó viết. Thì ở trong Nam này tôi có nhận được tờ báo đó. Hỏi tôi có muốn trả lời không? Tôi không trả lời. Tôi trả lời với ai? Tôi ở ngoài Bắc rồi, tôi lạ gì? Nó viết ai đọc? Mà tôi trả lời ai đọc? Để làm gì? Thành ra mà kệ, cho nó chửi. Thưa ông, vậy vì sao mà ông cũng nói một số rồi, nhưng mà nói gọi lại thì vì sao mà ông đã ở lại rồi ông quyết định ông ra đi vào năm 1957? Sau đó ông có thể kể cho ông biết ngắn gọn cái hành trình như thế nào không? Tôi thế này, tôi nói để nhé. Thứ nhất tôi ở lại là tôi cũng là chống lại kháng chiến, chống lại cái nền độc lập của dân tộc. Bởi vì tôi quan niệm lúc bây giờ có thể sai, nhưng đi Nam là theo Tây. Đấy là lúc giờ tôi quan niệm. Tôi không. Rồi ở lại một phần nữa là vì tôi đang học. Tôi học cho xong. Thế đến lúc mà tôi quyết định tôi ra đi là vì này, là tôi hoàn toàn thất vọng với cái chế độ đó. Là khi mà cái người mà tôi có thể nói là thần tượng kính yêu ngày xưa là ông Hồ Chí Minh, thì tôi đã gặp cái cảnh mà ông Hồ Chí Minh bắt chúng tôi phải gọi ông Voroshilov là cố, mà gọi ông là bác. Tức là công khai trước mặt sinh viên tụi chúng tôi, ông này là ông nội của tao. Thế thì còn ra cái gì nữa? Rồi sau đó thì qua cải cách ruộng đất, qua trấn áp nhân văn giai phẩm, qua tất cả những cái chuyện như vậy, tôi thấy không được. Đây không phải là cái chế độ mà mình có thể chấp nhận mình ở lại lâu dài, phải đi. Thì khi mà tôi quyết định tôi ra đi thì tôi chờ cơ hội. Cái cơ hội nó đến với tôi đại khái tôi tóm tắt như thế này để chỉ là năm 57, lúc bây giờ tôi tốt nghiệp đại học. Thì sau khi tuyên bố kết quả tốt nghiệp thì ở trường đại học nó mới cho tụi tôi là sinh viên tốt nghiệp đại học sư phạm, trước khi về để nhận công tác thì cho mỗi đứa cái giấy phép đi đường để đi về thăm bà con họ hàng hay là quê hương hay là gì, tùy mình muốn làm gì làm. Nhưng mà trong một tháng thì trường đưa xuống một quyển sổ cái cấp giấy phép là thông hành đấy. Không có cái đó chỉ đừng hòng đi đâu, phải có cái giấy phép được đi chỉ mới đi. Thì giấy phép đó thì đưa xuống, thì tôi đã lập tâm rồi. Thì đến lúc mà tôi nhìn thấy giấy phép, tôi thấy đây là cái cơ hội mình phải đi. Bởi vì mình vừa mới tốt nghiệp đại học rồi, bây giờ nếu ra mà đi dạy học mà nó cho lên miền rừng núi cho các chỗ nào đó thì mình làm sao mình trốn đi đâu. Thành ra phải đi thôi, không còn có con đường, không còn có cái cơ hội khác nữa. Thì nhân tiện là nó đưa cái giấy xuống để làm giấy, thì tôi mới để là cái lý do là chung tất cả là tham quan trước khi về nhận công tác. Lý do để đi khỏi Hà Nội đấy. Thì tôi để là Hải Phòng, Hải Dương, Hải Phòng, Thanh Hóa, Vinh, là còn xa lắm đối với lại Bến Hải. Khi mà đưa lên thì nhà trường ký xong rồi xuống phát cho chúng tôi, thì tôi cầm cái giấy đó rồi tôi về, tôi đi ra tôi xin để đi vào trong Vinh. Mà muốn đi được thì chỉ phải cầm cái giấy có phép đưa ra cho đồn công an tại bến xe. Cái đồn công an nó mới xét giấy của chị, rồi nó mới cho chị cái giống như là cái tích kê là cầm cái này để sang bên hãng xe đò, nó mới bán cho chị cái tích kê xe.
bán để vé xe đò để đi, thì tôi có được đầy đủ, mà mình cũng là tốt nghiệp đại học. Tôi lại ăn mặc theo kiểu của cán bộ, mặc quần xanh, áo xanh có cổ trông kiểu áo mọc chạc Mao Trạch Đông, trông nó vẻ lấy uy tín. Thì đi ra nó cho tôi đi giấy đi vào Vinh. Khi vào đến Vinh rồi thì tôi sửa cái chữ Vinh thành chữ Vĩnh Linh, vì chữ tôi chỉ có đánh dấu ngã thêm chữ Linh bên dưới thôi, thành chữ Vĩnh Linh. Thì tôi vào đến Vinh rồi thì không đi đâu được cả nữa, thì bây giờ phải vào đồn công an ở Vinh để trình. Và bây giờ tôi đi tham quan giới tuyến, đi để mà thăm giới tuyến trước khi về nhận công tác, để tôi biết, để mai mốt tôi giảng ra cho trò tôi phải biết được. Thế là tôi vào đó thì nó cho tôi cái giấy để mua vé xe đò vào đến Đồng Hới thôi. Hà Nội vào Vinh, Vinh vào Đồng Hới, rồi đến Đồng Hới lại phải vào đồn công an xin nó, và nó cho cái giấy để vào Bến Hải, vào chợ huyện Vĩnh Linh. Đấy là có giấy nhá, là tôi coi như có giấy công khai đi đấy, đi vào đến chợ huyện Vĩnh Linh. Thì tôi mới plan trước là đi theo cái đường số 1, từ chợ huyện Vĩnh Linh đi xuống đường số 1, đi thẳng ra thì sẽ đến cầu Hiền Lương, mà sẽ có con sông Bến Hải nó ngăn ngang. Thì tôi tính rằng là từ chợ huyện Vĩnh Linh mà đi ra cầu Hiền Lương đây, thì tôi đi xéo chỗ này, đi xuống với cánh đồng, tạt ra đến bờ sông Bến Hải. Tới bờ sông Bến Hải rồi tôi bơi qua sông là sang phía Nam, nhưng mà đi không được. Nói rất nhanh lại cái chỗ đó để chị nhớ, là để chị biết là xuống đến ấy thì thấy sáng trăng, mùng 8 với mùng 8 ta sáng trăng, đi không được, mà không biết đường gì cả, mà đi đâm đầu xuống đấy. Rồi biết thế nào, tôi quay lại thì tôi phải vào đồn công an Vĩnh Linh để trình diện. Nếu là mình là ngây thơ đó, là bây vào đây là trình diện xin các đồng chí giới thiệu cho chỗ an ninh để ngủ, để ngày mai tôi sẽ đến ủy hội quốc tế giám sát đình chiến đấy, để tôi xin giấy phép đi vào cầu Hiền Lương. Rồi vào bên trong khu phi quân sự phải có giấy phép. Thế thì nó cho sang ở một thằng chắc là công an nhân dân làm thợ may đó. Tôi ở đó thì đến ngày hôm sau tôi đi, tôi dò xét xong rồi thì tôi quyết định tôi đi, thì tôi mới đi ra. Rồi tôi định là trời còn sáng trăng như thế này thì tôi xuống cái dốc chợ huyện Vĩnh Linh, thì tôi tạt vào mé bên phải, thay vì xuống mé bên trái để đi ra cánh đồng, thì tôi tạt mé bên phải ra bờ sông. Bởi vì cái con sông Bến Hải nó có con sông nhánh, nó đi vào chợ huyện Vĩnh Linh, thì tôi xuống bờ sông chỗ chợ huyện Vĩnh Linh, chui vào bụi cây tôi ngồi đó, tôi chờ đến đêm cho nó lạnh trăng. Rồi tôi định trước là định quay trở lại, vượt qua đường số 1 again, xong rồi để mà đi vào cánh đồng để đi ra bờ sông. Thì ra ngồi ở dưới bờ sông đó, thì tự nhiên lại nảy ra cái ý mới là núi đen mà ban đêm nó ánh xuống dưới dòng sông, mặt sông tối đen như mực, ai đi ở dưới cũng không thể nào thấy được. Thế này ra tại sao mình không đi bằng dòng sông, đi bằng cái con sông Bến Hải này, đi bằng con sông Vĩnh Linh chứ, từ chợ huyện Vĩnh Linh ra Bến Hải. Thì thứ nhất là có cái chắc ăn là không có lạc, vì cứ hướng Nam mà đi thôi, mà tương đối an toàn, không ai ngờ được là có thằng nó lội sông đi dọc theo sông đi ra Bến Hải. Thế đấy là tôi dự tính như thế đấy. Thì tôi xuống, đợi đến 12 giờ đêm chị, 12 giờ đêm thì tôi mới tụt xuống, tôi vào bơi, tôi đi. Thì đi dưới nước, nguyên tắc là không được cho đầu lên, cho quá cái đầu lên trên mặt nước. Nếu mà nông thì lội, mà sâu thì bơi. Cứ thế mà tôi bơi từ 12 giờ đêm. Cái chi tiết thì đi và mất thì giờ, thành ra từ 12 giờ đêm đến 4 giờ sáng thì tôi nhìn thấy có cái cầu nó xa xa. Lúc giờ sáng rồi, gần sáng, 4 giờ sáng rồi. Mà lúc mà tôi ở Hà Nội mà tôi nghiên cứu đó,
thì tôi tưởng là cái con sông đó nó sẽ vòng về bên phải, nó mới ra sông Bến Hải, mà chưa thấy nó cong bên phải. Tại mình đi bên trái thì mình thấy cong bên trái lại thấy có cái cầu, không biết có phải cầu gì, không biết cầu gì, nhưng cứ đến bữa đến nơi thì tôi thấy có một cái cano đậu ở dưới rồi. Thì bây giờ đến đấy rồi phải bơi thôi chị, không có cách nào khác. Bơi qua, bơi sang bên kia thì tôi vào thấy có một qua cái đầu cầu. Chị có ra cầu Hiền Lương chị thăm thì chị biết, qua cầu ở lên thì bên trong cái chỗ mé từ lên cầu lên thì kia nó có cái nhà còn đèn sáng. Tôi mới đi vào, nghĩ là đèn đồn canh ấy, nhưng mà không biết, bởi vì đêm lúc giờ gần sáng rồi, không có cờ, không có quạt, không có gì, mình lù mù không biết gì hết cả. Thì vào thì mở cửa ra cái thì nhìn vào đằng trước có chữ Việt Nam Cộng Hòa, nhìn như là cả cửa mà vào như này, thì đằng trước này có trên kia để chữ Việt Nam Cộng Hòa. Thì Việt Nam Cộng Hòa vẫn chưa chắc đâu nhé chị, bởi vì chúng tôi ở ngoài Bắc chúng tôi không biết đến Việt Nam Cộng Hòa, chúng tôi chỉ biết quốc gia Việt Nam thôi. Ngày xưa hồi còn đánh nhau chỉ có quốc gia Việt Nam, Việt Nam Cộng Hòa là ông Diệm về sau không biết, nhưng mà nhìn xuống dưới chữ Việt Nam Cộng Hòa, bởi vì nó cũng còn gần chữ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa nữa, cái hỏi nước là còn Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Nhìn xuống dưới thấy hình ông Ngô Đình Diệm, trời ơi, nghĩa là chỉ không tưởng tượng được cái cảm tưởng mà cái nó chút cái gánh nặng nó như thế nào. Thế là tôi thích quá rồi. Mình tưởng là mình sang đây mình sẽ nằm bẹp mấy ngày, mà đến lúc bao nhiêu cái sự mệt nhọc quên hết. Ra tôi đánh thức thì ông cảnh sát đó, ông ngồi ông nằm bên tường, ông nằm cái ghế bố ngủ, còn khẩu súng ra ông treo đây này. Thế tôi vào tôi vỗ ông dậy ông quàng dậy cái ông ôm lấy khẩu súng. Tôi buồn cười, tôi bảo tôi là sinh viên vượt tuyến vào Nam tìm tự do, tôi vào trình diện. Thế là ông ấy mới thôi, ông mới dậy, ông ngồi ra ngồi cái bàn nói chuyện, ngồi bàn nói chuyện. Thì ngồi một tí thì gần sáng rồi, thì ông gọi điện thoại vào trong Quảng Trị, gọi Quảng Trị thì sáng sớm sao xe jeep từ trong Quảng Trị ra đón tôi đưa vào Quảng Trị. Thì lúc bây giờ tôi mới đi ra ngoài cầu Hiền Lương đó, tức đứng ở bên đây cầu đó, bên kia là Việt Cộng rồi, bây giờ mình đứng phía Nam tự do rồi, mình nhìn mình mới thấy như thế này, là đây là những cái mà bài học mà tôi rút ra. Thứ nhất là mình phải quyết tâm đi. Thứ nhì là mình có kế hoạch đấy, nhưng mà không có stick với cái kế hoạch đó, tùy cơ ứng biến. Bởi vậy cho nên mới thay vì đi đường bộ thì đi xuống đường sông, ra thấy cầu thì phải bơi sang. Nhưng mà cũng không ngờ được rằng là vì mình tránh, đây là cái may là ông trời ông giúp, là mình tránh cái sáng trăng, mình đợi lặn trăng. Mà lặn trăng 12 giờ đêm thì nước thủy triều xuống. Chị biết ở sông ở miền Trung, lúc nước thủy triều lên là nước nó chảy vào, rồi lúc nước thủy triều xuống là lúc nó rút ra. Mình xuống sông vừa lúc bây giờ là nước thủy triều nó xuống, thành mình đi theo dòng nước chảy, không bị cản, không mệt, mà lại không gây tiếng động. Thế ra đến nơi, phải ra đến Bến Hải mới lại lạ nữa, là cái cầu Hiền Lương chị ra thăm chị không biết giờ bây giờ nó còn đéo, là dưới cầu Hiền Lương là kẽm gai, dây kẽm gai răng kín từ bên Bắc sang Nam. Nếu tôi đến cầu Hiền Lương mà tôi đến muộn một tí nữa mà nước nó xuống rồi lòi dây kẽm gai ra thì tôi sẽ không bơi qua cầu Hiền Lương được. Nhưng mà tôi đến lại nó trời sắp đặt cho mình là đến nơi thì nước còn ngập, thành tôi bơi lướt trên dây kẽm gai đi sang bên phía Nam. Chứ lúc bây giờ mình đi 4 tiếng đồng hồ dưới nước là mình đã tả tơi rồi. Mà nếu không có bám được vào những trụ cầu, đi từng nhịp một, đi bơi từng nhịp một, thì mình bơi qua cái sông nó cũng vất vả, không phải dễ. Nó không có lớn nhưng mà cũng không phải dễ với một cái sức mình đã yếu.
Thế mà may mắn ra tôi nhìn rồi, nên là trời giúp tôi, không có cách nào được. Thành ra đấy là bài học mà tôi nghĩ rằng là tôi không biết chị có chia sẻ với tôi không, chứ mình định làm, quyết làm, nhưng mà mình đừng có ngoan cố định với một kế hoạch mà không biết linh động, và cũng không phải mình tính được hết, trời tính cho mình một phần nữa, và thế mới thành công. Thưa ông thì ông là cái người có mặt ở Nam thì ông đã nhìn thấy cái sự khác biệt, nhưng mà cái sự mà ông trở về miền Nam tìm tự do thì ông có được chính phủ ở miền Nam lúc bây giờ trọng dụng không? Ông thấy rằng cái việc làm bỏ miền Bắc vào miền Nam là có đúng không? Tôi vào bên trong Nam, bước vào đến Quảng Trị, người đầu tiên tôi gặp, tôi nói để chị với lại ai mà nghe tôi nói để hiểu được, cái người đầu tiên gặp tôi không phải là chính quyền miền Bắc hay miền Nam, mà người đầu tiên gặp tôi lúc tôi mới ở ngoài Bến Hải vào đến Quảng Trị, lãnh sự Mỹ từ Huế ra. Ông hỏi chuyện gì? Tôi không tưởng tượng được làm sao mà ông lãnh sự Mỹ mà ông từ Huế ông bay ra ngay Quảng Trị, ông gặp tôi để ông hỏi tôi về cái tin tức mà cần biết về ngoài Bắc, những cái chuyện như thế nào, tôi như thế nào, ra sao. Thế rồi về sau này vào trong đó thì nói chung là người ta tin tưởng, bởi vì tôi nói đúng sự thật thế nào tôi nói thế, tôi không nói hơn, tôi không nói kém, tôi không thêm. Mà ngày lúc bây giờ là tôi lại còn có này, về sau tôi gặp mấy ông mà nghe tôi nói chuyện mới còn chọc tôi nữa, mà cậu lên cậu diễn thuyết ở rạp Thống Nhất mà cậu còn cứ trong này người ta chửi Hồ Chí Minh như thế nào, cậu lên cậu cứ bô cậu cụ Hồ, cậu cứ dâu cụ Hồ. Tôi cười, tôi bảo quen miệng rồi. Thành lúc bây giờ tôi lên, tôi vừa mới ở ngoài Bắc vào trong Nam, tôi kể chuyện trong Nam ngoài Bắc như thế nào thì tôi cứ miệng tôi cứ dùng chữ cụ Hồ. Các ông còn chọc tôi, còn đùa với tôi. Mà lúc bây giờ tôi nói ở rạp Thống Nhất thì lúc bây giờ thì ông Trần Chánh Thành là Bộ trưởng Thông tin, ông Nguyễn Dương Đôn là Bộ trưởng Giáo dục, ông Nguyễn Văn Sĩ là Bộ trưởng Bộ Tư pháp ngồi nghe tôi nói chuyện. Rồi sau đó thì tôi đi các bộ, tôi đi các tỉnh, rồi tôi gặp một cái phái đoàn sinh viên Hung Gia Lợi, thì tôi đi cùng với họ ra ngoài Bến Hải lại. Rồi thì tôi gặp nhiều lắm, mà tôi còn nói chuyện Hung Gia Lợi, tôi nói chị cái ảnh hưởng nữa là lúc hồi trước là mình cứ tin tưởng ở cách mạng hay gì thì nó phải lâu dài, có khó khăn. Thế nhưng mà mình bảo là khó lúc đầu thế chứ, còn 5-10 năm mà xây dựng thì làm sao mà còn cứ tiếp tục khó mãi thì làm sao dân xưa sống được. Thì xảy ra cái vụ năm 56 ở Hung Gia Lợi, thì lúc bây giờ sinh viên Hung Gia Lợi nó nổi dậy, toàn là những đứa có biết gì về đế quốc mới lại phong kiến, là những đứa mà lớn lên, sinh ra lớn lên được giáo dục trong xã hội chủ nghĩa cả. Mà sao giờ nó nổi dậy, nó chống chính quyền Hung Gia Lợi. Vụ Hung Gia Lợi, vụ Poznan ở Ba Lan làm cho tôi tỉnh ra. Rồi thế này, cái tương lai mình vẫn nghĩ, trước kia vẫn còn nghĩ bây giờ đây khó khăn trước mắt, nhưng mà tương lai nó sẽ tốt đẹp. Thì thấy là đấy, tương lai đấy, Hung Gia Lợi đấy. Rồi về sau này mới xảy ra những vụ ở bên Liên Xô nữa, chứ lúc bây giờ chưa. Lúc giờ mới thấy vụ Hung Gia Lợi thôi, mới thấy Ba Lan thôi, mà mình đã thấy đấy, theo cộng sản đấy, tương lai đấy. Như vậy thì còn ở với cộng sản làm sao được, cho nên mình quyết định mình đi. Vâng, thì theo ông đã từng ở miền Bắc thì ông là một trong những người may mắn mà đi được, còn những người còn lại thì ông nghĩ rằng những người đó có thực sự họ theo ông Hồ không? Tôi đã ở ngoài Bắc rồi thì tôi chỉ xin có một điều như này là mọi người nên thông cảm mọi người. Trong một cái vở kịch, cả miền Bắc cũng như cả cái chế độ cộng sản, nó là một cái sân khấu, trên đó diễn ra một cái vở kịch mà bọn cộng sản nó đạo diễn và biên kịch. Mình là diễn viên, mình là nhân dân,
mình là diễn viên, mình phải đóng cái vai kịch mà nó muốn. Do đó khi nghe một người trong chế độ cộng sản mà nói, tôi không tin nữa. Ngày xưa tôi cũng bị thế mà. Khi ngày xưa mà tôi gặp chị, mà nếu tôi còn ở với cộng sản tôi nói thì chị tin tôi là chị sai, chị lầm. Bây giờ thì tôi biết rõ lắm. Ở với cái chế độ cộng sản, khi mà tôi làm cái gì, tôi nói cái gì là tôi phải xét xem tôi làm cái đó, nói cái câu đó có hợp chính sách không thì mới được. Cũng giống như tôi nói lúc mà khóc đó, khóc Stalin, hay là thấy mà xem phim mà đả đảo địa chủ đó, mà không đả đảo là chết rồi, không khóc là chết rồi. Cũng như bây giờ tôi nhìn sang chuyện ở Bắc Hàn đó, tôi buồn cười lắm. Nếu mà ông tổng thống Bắc Hàn, ông chủ tịch Bắc Hàn ông chết, mà nước Bắc Hàn thôi, đàn bà trẻ con thì người lớn trẻ như là khóc như cha chết ấy. Tôi rất buồn cười. Tôi bảo họ đang đóng kịch, phải nhớ họ đang đóng kịch, họ làm một vai kịch ở trong cái vở kịch đó, họ không thể không đóng thế được. Bao giờ cho họ thoát ra đó sẽ thấy cái thật của họ như thế nào. Đấy là ý của tôi. Thưa ông, thì lúc mà ông vào miền Nam ông sống đó thì dưới thời ông Diện, người ta cũng có nhiều người, nhất là sử gia Mỹ, người ta nói ông ta là nhà độc tài, rồi cũng tàn bạo, diệt dân, diệt tôn giáo vân vân. Thì ông so sánh với những cái gì của thời ông Diện mà so với ông Hồ Chí Minh ngoài Bắc thì ông thấy nó có cái gì nhận xét không? Bởi vì tôi cũng biết là ông cũng là một tín đồ Phật giáo phải không? Tôi là thế này, tôi bắt đầu tôi ở ngoài Bắc, tôi vào trong Nam thì lúc giờ tôi có được phỏng vấn bởi đài phát thanh quân đội, bây giờ mới hỏi tôi anh có biết gì về trong Nam không anh vào. Thì tôi trả lời như này, tôi đang ở trong một cái nồi nước sôi, tôi bằng mọi cách tôi phải nhảy ra khỏi cái nồi nước sôi đó. Rồi nếu nhảy ra ngoài mà không phải cái chỗ mát mẻ mà là nước sôi nữa chẳng hạn, tôi chảy nữa. Đấy là tôi nói, chứ tôi không so sánh được. Rồi cũng có người hỏi thế anh vào đầu tiên thì anh nhận xét ở trong chế độ miền Nam như thế nào. Thì đây là câu trả lời của tôi, còn ở trên nếu mà chỉ có báo hồi đó thì cái nhận xét đầu tiên của tôi khi bước chân xuống ga xe lửa ở lúc giờ còn ở gần chợ Bến Thành đấy, chỗ đường Lê Lai đó, thì tôi bước ra một cái, sao mà xe hơi nhiều thế này. Đấy là tôi trả lời thẳng ở trên đài phát thanh, tôi xe nhiều quá. Cái thứ nhì nữa là nhìn mặt mọi người cười một cách tươi tỉnh tự nhiên, không giống như ngoài Bắc. Ngoài Bắc thiếu cái nụ cười tự nhiên, chị cười có kế hoạch cười cũng phải có tính toán, khóc cũng phải có tính toán. Thành ra tôi vào tôi thấy rõ ràng như thế. Đấy cái tự do mà để tôi thấy ngay. Còn đối với lịch chế độ của cụ Diệm chẳng hạn thì tôi không rõ nhiều lắm, bởi vì lúc bây giờ tôi còn đi học lại, tôi vào tôi học lại. Nhưng mà dù sao đi nữa, ở trong Nam còn hơn ở ngoài Bắc nhiều lắm nếu mà nói. Nhưng mà có cái mà người ta cứ bảo là cụ Diệm là chủ trương diệt Phật giáo, thì hồi đó, ngay cái hồi đó tôi cũng đã nói. Mà sau này khi mà Phật giáo mà ấy rồi thì tôi làm đài phát thanh vậy, tôi nói không có cái chuyện đó. Ông không chủ trương, nhưng có thể có những người ở bên dưới, trong chính quyền của cụ Diệm hay trong cái tôn giáo của cụ Diệm, có những người có quan điểm hẹp hòi sai lầm, rồi thì đâm ra cụ Diệm là cái người đứng đầu nhận cái blame đó, chứ không phải cụ Diệm. Tôi không nghĩ, tôi không tin, bởi vì tôi đọc vào một cái là tôi đọc, tôi tìm hiểu. Không thể nào mà ai mà lại điên khùng mà lại có cái chủ trương diệt hết các tôn giáo để tôn giáo mình lên. Nhưng mà tôi lấy thí dụ như là có những người nay tôi trở lại đạo, kia tôi trở lại đạo, hỏi trở lại đạo làm gì, cũng giống như bây giờ tụi cộng sản đó
hỏi mày vào Đảng Cộng sản làm gì? Không vào Đảng Cộng sản lấy gì ăn? Không vào Đảng Cộng sản làm sao lên được chức lớn? Thì cũng có những cái người cái hồi đó họ quan niệm hẹp hòi như thế, họ bảo trở lại Đảng để được tin cậy hơn, để có chức vụ hơn. Cái chuyện đó tôi nói tôi không biết có thật không, rõ ràng như thế nào, nhưng mà tôi chỉ biết đại khái như thế. Nhưng mà tôi không tin là một chế độ của ông Ngô Đình Diệm có chủ trương là diệt Phật giáo. Còn có những cái sai lầm thì ai cũng có thể có sai lầm. Thưa ông là thưa ông Hồi là... đó tôi bị cũng bị bắt vì cái vụ mà Phật giáo chống đối. Thì tôi trả lời thẳng trong cái chỗ mà hỏi tôi đó. Chỗ đó là cái tôi nhớ cái anh tên Hoàng ấy hỏi tôi. Anh hỏi tôi là bắt tôi làm giấy khai. Tôi nói thẳng là tôi quá cái tuổi đi biểu tình rồi, nhưng tôi thông cảm với cái đám trẻ nó đi biểu tình. Khi mà nó thấy đánh vào chùa Xá Lợi, khi mà nó thấy đàn áp và những ông sư mà chạy ngoài đường, khi mà thấy thì nó đi biểu tình. Thì nếu tôi về trẻ tôi cũng đi biểu tình, nhưng tôi không ở cái tuổi đi biểu tình nữa. Nhưng mà tôi thông cảm. Thành ra cái lúc mà ông Nguyễn Mạnh Côn là ông cậu tôi đó, ông ra ông ứng cử dân biểu đó, thì tôi làm đại diện cho ông ấy. Lúc giờ là tôi đại diện cho ông Nguyễn Mạnh Côn ứng cử dân biểu. Thì ông Côn hỏi mình nên đặt vấn đề là Phật giáo có, cậu không thể không đặt được. Vì ra dân biểu mà không đặt vấn đề Phật giáo vào trong cái buổi nói chuyện của cậu là không thể được. Thì cậu Côn cũng ra cũng nói như thế, không tin là ông Diệm là diệt Phật giáo. Thưa ông thì ông nghĩ sao về sự có mặt của người Mỹ tại miền Nam? Cái chuyện mà có mặt của người Mỹ ở Việt Nam thì lúc này là đất nước nói chung, nói thẳng ra là cái thế giới nó chia ra làm hai phe rồi. Thì bên kia bảo tại sao Nga đến chẳng hạn, hay là bên này tại sao Mỹ đến, thì cái điều là nó đụng hai cái hàng lớn đó. Lớn đó thì nó phải có cái dàn trận của trên thế giới. Khi mà dàn trận trên thế giới rồi thì mình lọt vào cái phe nào thì mình bị vào phe đó thôi. Thì Mỹ nó đến, lẽ dĩ nhiên họ quyền lợi họ trước hết, đường lối của họ trước hết, họ giúp mình nếu phù hợp với đường lối của họ. Thì tôi không có trách. Thí dụ như mình bây giờ nước mình mà mai mốt mà đem quân sang Lào hay sang Miên chẳng hạn, thì cũng phải là vì nước mình trước hết. Còn giúp như thế nào thì là cũng tùy theo cái chính phủ Miên, chính phủ Lào nó hợp mình hay không. Một ngày tại sao mà lúc thì tụi Việt Cộng nó lợi dụng bên Miên, lúc thì nó đánh bên Miên. Cũng như người chính phủ quốc gia của mình cái hồi đó cũng vậy. Thì cái đó là cái chuyện giữa chính trị, thì nước nào phải lo cho nước đó. Chỉ tiếc rằng là Cộng sản nó không lo cho nước mình, mà nó lại đặt cái vấn đề Liên Xô Trung Quốc là trên hết, trước hết. Cái hồi còn mạnh mẽ, đến sau đến bây giờ thì Đảng là trên hết. Nhưng mà Đảng nữa thì chị cũng thấy đó, bây giờ nó có tin cái lý thuyết của Đảng không? Nó có tin ở lý tưởng của Đảng không? Hay vì quyền lợi? Cho nên trong cái chuyện mà xảy ra, dù ở cái phạm vi hẹp hay phạm vi rộng, thì cái quyền lợi nó vẫn là cái động lực chỉ đạo. Thưa ông nghĩ vì sao miền Nam mất rồi? Miền Nam mất thì chị thấy ở đánh nhau thì nó có là chỗ mà chị để cho tự do thì phải có tiếng này tiếng kia, phe này phe kia, lẽ dĩ nhiên không thống nhất được vào một cái lực. Còn bọn cộng sản nó không có tự do, không có ai mà chống là cái mở miệng khác thì phải là giết rồi. Thì thành ra nó thành một cái khối, cái lực đó nó lấn xuống mình, nó lại còn được cái thế giới cộng sản đằng sau lưng nó hỗ trợ tận tình nữa. Còn mình thì người Mỹ
ngay cả cái phe gọi là tự do thì Mỹ lại đụng với Pháp. Mỹ lại cũng không có hòa với các nước khác, cũng là thuộc tự do, chứ không phải nó không phải thành khối. Nó gọi là thế giới tự do mà không phải là một. Nếu là thế giới tự do là một, cùng hỗ trợ cho mình, yểm trợ mình đằng sau. Bên kia thế giới cộng sản nó hỗ trợ cho Việt Cộng, chắc chắn mình không thua được nếu làm như thế. Nhưng đằng này của mình cái gọi là thế giới tự do, có phải thế giới tự do thống nhất đâu. Chị nhớ cái hồi đó Tây thì đánh thì chỉ nghĩa là giành vớ được cái cớ nào để chửi Mỹ thì cũng chửi, thành ra nó không có giống. Còn bên kia đến lúc mà cộng sản mà nó tan ra, Liên Xô với Trung Quốc mà đụng độ với nhau rồi thì cả cái khối cộng sản nó tan, đâu phải ở Việt Nam. Việt Nam nó thắng là bởi vì cái lực của mình ở cái phe quốc gia của mình ở trong nước, mình bị lấn át ngay từ đầu rồi mà mình lại không có tàn bạo. Việt Cộng là anh ngược với tôi là giết, quốc gia đâu có. Chỉ thấy quốc gia đâu có. Quốc gia mà cải tạo là cải tạo thật, hay là cải cách ruộng đất, người cày có ruộng là có thật. Còn ngoài kia cải cách ruộng đất để người cày có ruộng, người cày có đồng thì nó còn mất hết. Mất không phải mất ruộng, mất đất, mất cả mình nữa, mất cả gia đình nữa. Thưa ông thì còn bằng một câu ngắn gọn, ông có thể cho biết cái điều gì ông muốn nói về Việt Nam, chiến tranh Việt Nam, con người Việt Nam, hay là những câu ngắn gọn ông có thể cho biết? Tôi chỉ có nói như này, cái gì thì rồi cũng phải có cái lúc tỉnh ngộ. Cái người Việt Nam mình phải tỉnh để biết rằng mình lo cho mình, và rồi phải biết rằng là mình chỉ là một bộ phận trong cả cái tập thể, chứ không đặt mình lên trên hết. Nếu thế thì thành một cái khối dân tộc thống nhất. Khi một cái khối dân tộc thống nhất rồi thì mới lo được cho cái tương lai của cả đất nước mình. Thì đấy là cái mà tôi quan niệm như vậy. Nhưng mà cái gì cũng có thì giờ, có cái thời gian, cũng phải có cơ hội nữa. Thành ra bây giờ mình không nóng được. Thí dụ như mình nói đến cái chuyện mà giải phóng cho đồng bào mình ở trong nước, hãy nuôi cái ý chí đó, nhưng mà làm có kế hoạch và phải biết chuẩn bị thời cơ. Rồi thì có thời cơ, gặp dịp, gặp cái hoàn cảnh thuận lợi mình mới thành công được, chứ đừng có nóng này. Đấy là ý của tôi. Cho nên hoạt động chính trị thì tôi cũng có hoạt động, nhưng mà mình không chủ trương mà dục tốc bất đạt. Mình biết như thế, nhanh quá là không đạt được đâu, phải từ từ, bởi vì phải có cái dịp chứ. Cũng như tôi lúc mà tôi muốn ra đi khỏi miền Bắc là tôi ngấm ngầm cả mấy năm, có dịp thì tôi mới đi được. Thì sau này tôi nghĩ là cái chuyện mà đấu tranh cũng vậy, thành ở đây mình phải nghĩ đến cái tuổi của chúng tôi, phải nghĩ đến cái thế hệ trẻ, hướng dẫn, huấn luyện. Chỉ biết tôi rồi đấy, từ ngày tôi sang đấy giờ là tôi hoạt động với đám trẻ, từ mặt trận, là từ cái đoàn văn nghệ và công tác xã hội Lạc Việt đến những chương trình mà hoạt động của tôi nhằm phục vụ cho cái giới trẻ, đưa họ dần dần ý thức được cái nhiệm vụ của họ để họ lãnh trách nhiệm. Chứ đừng có mà bây giờ chỉ có các cụ mới là chống, mới có ý đúng, còn trẻ giờ nó không biết gì, không phải đâu. Nó chưa, từ từ mà muốn nó biết như mình muốn thì phải dạy nó, phải ảnh hưởng nó, chứ không phải bé ép nó. Càng ép càng ấy, chị biết rồi đấy, chị có con, tôi cũng có con, ép được chúng nó không? Thử hỏi, tôi có nhiều người nói với tôi bảo
Này anh nói thế, anh về anh nói con anh nó có nghe không? Sao anh ra anh bắt mọi người khác phải nghe? Anh về anh thử anh nói đúng như thế, xem con anh nó có nghe không, nó có đồng ý đấy. Sao anh bắt người khác? Phải không chị? Dạ vâng. Đấy là cái sự thật, đây đám trẻ nó ngồi này. Dạ vâng. Nó hiểu cái điều đó. Thành ra tôi không chủ trương Dạ. ép buộc, từ từ dẫn giải, rồi thì nếu mình làm được gương thì mình làm gương, không làm được gương thì mình chết rồi sẽ có những cái gương sáng khác. Chứ mình đừng có bảo phải đời tôi phải thế này, không thì chết không nhắm mắt. Không nhắm mắt rồi bây giờ chết cũng không nhắm mắt rồi, đã mất nước rồi, đi xa lạ như thế này rồi, vì đâu còn hy vọng là mình sẽ chết thoải mái không. Đấy là sự thật. Dạ, vâng, xin cảm ơn ông rất nhiều đã bỏ thời gian cũng khá nhiều, và chắc chắn là cũng có những cái phải suy nghĩ trước đó để mà có một cái cống hiến về những cái kinh nghiệm mà ông đã trải qua bằng xương bằng máu, bằng nước mắt, để mà cho giới trẻ hiểu được một phần những cái lịch sử rất quan trọng của đất nước. Vâng, và cảm ơn chị. Tôi cố gắng tôi làm hết cái phần của tôi có thể được. Vâng, dạ. Cảm ơn anh nhiều anh. Cảm ơn chị. Dạ. Đấy.